Sau đây là kết quả xổ số thành phố Hồ Chí Minh thứ 7 ngày 8 tháng 6 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 3. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 7, 3, 2. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9232, 7652, 4501. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5342. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 69711, 97466, 05379, 18298, 10103, 96823, 55731. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 46801, 73473. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 37156. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 17601. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 409833. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 409833.